Hiệp Hòa Thuận và Thành Công ô tô cũ hôm nay của chúng tôi hôm nay lại gửi một chiếc xe Jolie 7 chỗ ngồi vào tận trong Hậu Giang. Đấy, chúng tôi sẽ chuyển xe này vào tận trong thành phố Hồ Chí Minh và khách hàng sẽ di chuyển từ Hậu Giang qua lấy xe nhé. Đây xe lồng đây, hôm nay chúng tôi chuyển cái Jolie này vào trong một khách hàng ở Hậu Giang. Đấy, một chiếc Jolie 7 chỗ ngồi. Đấy, nha bên chủ xe đang ra nhận xe, chủ xe lồng ra nhận xe nhá. Đấy, thì trong khách hàng trong đấy thì để điện thoại và ra thành phố Hồ Chí Minh quận 12 nhận hàng nhận xe giúp tôi nhá. Rồi nhá. Rồi xin cảm ơn tất cả quý anh chị và các bạn đang theo dõi video của chúng tôi. Xin cảm ơn.